Chào anh em, sau 2 tuần lên núi tu luyện thì Sub Game đã quay trở lại và hứa hẹn sẽ có nhiều siêu phẩm lợi hại hơn xưa. Sự bùng nổ lần này của Sub Game đánh dấu bằng top game kiếm hiệp đình đám từ đầu năm đến nay đã làm sôi sục cộng đồng game thủ Việt. Là người chơi hệ đam mê kiếm hiệp, tiên hiệp, anh hùng cái thế thì sao mà bỏ qua được những siêu phẩm này. Thôi không nói tào lao nữa, vào việc luôn nha. Đầu tiên là siêu phẩm ma hiệp ra mắt cách đây chưa đầy 1 tháng với cái tên Ma Kiếm Vô Song. Được đánh giá 4,8 sao với hơn 5.000 lượt đánh giá trên cả CH Play và App Store. Ngày 21 tháng 8 vừa rồi, Ma Kiếm Vô Song đã có mặt tại thị trường game Việt. Phải nói rằng đây là một siêu phẩm game kiếm hiệp vì ra mắt chưa đầy 1 tháng đã có hơn 70.000 lượt tải cùng với hơn 5.000 lượt đánh giá ở trên CH Play. Với những cảm nhận của anh em game thủ, nhìn màu game ra từng ngày, game hay, đồ họa đẹp với tính năng mới, phù hợp với mọi cấu hình máy, vân vân. Nếu như anh em đã trải nghiệm thì đều biết đến các tính năng nổi bật trong game như hệ thống nhân vật Ma Kiếm Vô Song đa dạng được chia thành 4 class với tạo hình nhân vật đẹp mắt, ấn tượng. Mỗi class có những đặc trưng và sức mạnh riêng sẽ khiến cho trải nghiệm của người chơi thêm phần phong phú hơn. Long chiến sĩ, hồi phục, giảm sát thương. Ca ngâm giả, sát thương diện rộng, khống chế mạnh. Ảnh võ giả, đặt bẫy linh hoạt, né tránh cao, bạo kích mạnh. Vân Thiên Cơ, đấu tay đôi, sát thương đơn mục tiêu. Ngoài ra thì hệ thống kỹ năng trong game cực kỳ phong phú với bộ skill đa dạng lên tới hơn 200 skill. Anh em có thể thoải mái xây dựng cho mình những bảng skill riêng, thể hiện phong cách chiến đấu và cá tính của riêng mình. Các tính năng PVP, PVE cũng là những tính năng không thể thiếu như tham gia vào chiến trường Tu La, thần ma đối quyết. Các hoạt động giới hạn giờ như võ đài đinh phong, bang chiến liên server, công thành chiến và rất nhiều hoạt động sôi nổi khác. Về phần âm thanh và đồ họa trong game, chuẩn 3D với hệ thống camera cực kỳ linh hoạt, đồ họa đỉnh cao, đảm bảo mọi khung cảnh ở trong game đều được chăm chút tinh tế và đẹp đến mê hồn. Các nhân vật được thổi hồn trở nên sống động hơn bao giờ hết nhờ hệ thống biểu cảm, emotion lên đến hàng trăm loại cảm xúc khác nhau, thoải mái tương tác. Anh em nào chưa trải nghiệm thì đây thực sự là một chiếc game không thể bỏ qua. Thứ hai, Giang Hồ Kỳ Hiệp 3D với đánh giá 4,1 sao ở trên CH Play và 4,5 sao ở trên App Store. Giang Hồ Kỳ Hiệp 3D là một trò chơi nhập vai võ hiệp bối cảnh mộng võ lâm đầy hấp dẫn đến từ nhà phát hành Phantab. Vốn được mệnh danh là sản phẩm át chủ bài của Phantab trong tháng 8, Giang Hồ Kỳ Hiệp 3D có đầy đủ mọi yếu tố mà một fan game kiếm hiệp cần, bao gồm đồ họa đẹp mắt, gameplay có chiều sâu vừa phải, các chuỗi sự kiện đi kèm mang tới cơ hội cho người chơi để sở hữu nhiều quà tặng có giá trị. Mặc dù mới ra mắt nhưng đây thực sự là một tuyệt phẩm kiếm hiệp với đồ họa 3D sắc nét và chân thực. Đặc biệt, các chiêu thức của từng môn phái được nghiên cứu và phát triển theo hình tượng kinh điển ở trong tiểu thuyết kiếm hiệp, tái hiện một võ lâm chân thực và quen thuộc. Thiết kế nhân vật và hệ thống kỹ năng của game được trau chuốt rất tỉ mỉ tới mức anh em có thể nhìn thấy nhân vật mà đoán ngay ra môn phái, thiếu lâm chính đạo, khẳng khái, cái bang hào sảng uy dũng. Gói gọn trong một chiếc game nhưng sẽ giúp các hiệp khách thỏa mãn giấc mộng võ lâm, đắm chìm trong ân oán tình cừu, tranh đấu bang phái, luận kiếm tiêu dao, trở thành truyền kỳ trong giới võ lâm giang hồ. Để đánh giá chung thì Giang Hồ Kỳ Hiệp 3D như một món ăn ngon lành, làm hài lòng các game thủ thể loại nhập vai, MMORPG, game hội tụ đầy đủ các yếu tố của một sản phẩm võ hiệp hấp dẫn. Từ yếu tố gameplay đến chế độ chơi đều đa dạng và được cân bằng khá chỉnh chu. Do đó, nếu như anh em là một fan trung thành của thể loại này thì Giang Hồ Kỳ Hiệp 3D là một tựa game không thể bỏ qua. Thứ ba, Thiên Thư Truyền Kỳ ra mắt 31 tháng 7 năm 2022. Thiên Thư Truyền Kỳ sở hữu đồ họa 3D sống động, hệ thống nhân vật đa dạng và lối chơi chiến đấu hấp dẫn. Chẳng thế mà Thiên Thư Truyền Kỳ có ngay 4,7 sao, hơn 50.000 lượt tải xuống với hơn 9.000 lượt bình luận chỉ trong gần 2 tháng ra mắt. Cũng như đa số các tựa game RPG cùng đề tài khác, phần đồ họa của game cũng được đầu tư khá kỹ để làm nổi bật thế giới tiên hiệp ma mị. Hiệu ứng kỹ năng được thi triển hoành tráng khiến cho mỗi nhân vật đều có một ấn tượng riêng và tạo cảm giác không có nhân vật nào yếu. Game mang đến 6 class khác nhau cho người chơi lựa chọn bao gồm Kiếm Tông, Linh Tông, Cầm Tông, Ảnh Tông, Địa Tông và Phong Linh. Nhìn chung, hệ thống class trong game này có phần đa dạng và nhiều hơn những tựa game khác cùng thể loại, giúp cho trải nghiệm của game thủ được trọn vẹn hơn. Tuy lối chơi được tự động hóa, nhưng các tính năng trong game sẽ được mở khóa từ từ, không quá dồn dập để anh em có thể thưởng thức được hết cái hay của game. Nếu ai còn phân vân chưa biết chọn game nào thì đây là một gợi ý không thể bỏ qua. Thứ tư, Tuyệt Thế Kiếm Vương ra mắt ngày 7 tháng 7 năm 2022, đến nay đã có hơn 100.000 lượt tải xuống chỉ với hơn 5.000 lượt đánh giá. Mặc dù đã có sự chuẩn bị từ trước, nhưng chiếc game thể loại MMORPG 3D này vẫn buộc phải nhanh chóng tạo thêm server vì lượng người chơi đổ vào quá đông. Vậy điều gì đã khiến cho tựa game này hot đến như vậy? Đầu tiên là phải nói đến đồ họa 3D cực kỳ hấp dẫn, âm thanh chân thực tái hiện lại thế giới tiên hiệp đầy màu sắc. Nhờ vào việc áp dụng công nghệ cao mà chất lượng hình ảnh trong game Tuyệt Thế Kiếm Vương có độ phân giải chân thực và sống động. So với các game mobile MMORPG khác, Tuyệt Thế Kiếm Vương không chỉ theo đuổi trải nghiệm chân thực mà còn nỗ lực tạo nên rất nhiều hiệu ứng tựa tiên hiệp.
Hơn nữa, với nhiều hoạt động hàng ngày đa dạng và hấp dẫn giúp cho người chơi tiếp tục thăng tiến sức mạnh, anh em sẽ được thỏa sức tham gia và mang về cho mình những bộ trang bị bậc cao hay những món quà giá trị khác nhằm bổ trợ cho con đường phát triển nhân vật. Đạt đến level 48, hệ thống tiên dực sẽ được mở. Ngoài khả năng tăng thêm độ ngầu, tiên dực còn có thể cung cấp buff thuộc tính và hiệu quả kỹ năng cho người chơi. Hệ thống thời trang đa dạng với hơn 1000 bộ trang phục. Sắp Game đã trải nghiệm qua và thực sự cảm thấy Tuyệt Thế Kiếm Vương rất xứng đáng là một game đỉnh của shop. Tuy nhiên thì cũng có một số hạn chế của game như mua vật phẩm hơi mất thời gian. Anh em thoát game rồi vào lại khá chậm bởi vì lượng truy cập quá lớn. Anh em nào đã trải nghiệm qua Tuyệt Thế Kiếm Vương mà có cảm nhận gì thì comment để chia sẻ cùng với Sắp Game nha. Thứ 5 là một siêu phẩm với cái tên Hỏa Chí Truyền Thuyết, ra mắt ngày 1 tháng 7 với hơn 100.000 lượt tải nhưng chỉ đánh giá ở mức trung bình với 3,8 sao. Nếu anh em đã từng trải nghiệm qua Hỏa Chí Truyền Thuyết thì hẳn cũng biết những ưu nhược điểm của chiếc game này, như là anh em có thể hòa mình vào những trường đoạn combat thời gian thực với những chiêu thức đúng chất nhẫn giả trong bộ anime, manga thường thấy, đồ họa 3D, PK cực phê, né đòn phá chiêu, kỹ năng điều luyện, đấu trường real time, so tài nhẫn thuật, đấu liên server đỉnh cao, thể hiện đẳng cấp nhẫn giả. Hơn nữa còn có rất nhiều phần quà gift code và kim cương mỗi ngày. Tuy nhiên thì cũng có nhiều đánh giá là game hay lag, dung lượng game cao, hay đang chơi thì bị giật lag và bay ra ngoài, không vào lại được nữa. Ok, đấy là những đánh giá mà những anh em game thủ đã trải nghiệm. Còn Sắp Game thì vẫn đang chờ đợi thời cơ để cùng thử một lần dấn thân vào con đường kiếm hiệp cực hot này xem nó ra làm sao. Sang đến chiếc game cực hot thứ 6 với cái tên Chiến Giới 4D. Dù mới ra mắt chưa lâu nhưng nhìn vào những con số khủng này thì cũng có thể biết được độ hot của Chiến Giới 4D. Với gần 2 triệu lượt tải và được đánh giá 4,8 sao, với hơn 70.000 lượt đánh giá là một con số cực kỳ khủng khiếp của một chiếc game kiếm hiệp mới toanh. Không quá khi nói rằng Chiến Giới 4D mang đến một thế giới đa vũ trụ cực kỳ mới mẻ, đích thị là một siêu phẩm nhập vai và là bước đột phá mới của dòng game MMORPG. Nội dung hoàn toàn mới, đồ họa hoàn hảo, nhiều tính năng hoạt động đa dạng. Điểm khác biệt lớn nhất của Chiến Giới 4D nằm ở hệ thống thiên thần vô cùng đặc biệt, thoát khỏi những hình tượng biến hình cơ bản thường thấy. Tựa game mang đến một loạt các hình ảnh của các nhân vật ngoài thế giới của tiên hiệp, có thể kể đến như Tam Quốc, Tây Du, game Dota hay Gundam. Việc mang đến nhiều hình tượng đa dạng đã khiến cho chiếc game này thoát khỏi vỏ bọc cũ kỹ, tăng trải nghiệm của game thủ và đa dạng hóa nội dung cốt truyện. Không chỉ những thay đổi về mặt nội dung và hình ảnh, Chiến Giới 4D còn tích hợp nhiều chế độ chơi thuộc thể loại MOBA và sinh tồn, biến chúng trở thành các hoạt động trọng tâm trong hành trình chinh phục tam giới. Tứ quốc tranh bá, tiên minh tranh bá, chiến trường thiên thần đã được đầu tư và sáng tạo vô cùng chỉnh chu nhằm tối ưu hóa mọi trải nghiệm. Điểm đặc biệt nhất chính là đồ họa của Chiến Giới 4D được đánh giá ở mức hoàn hảo. Game tối ưu hệ thống hình ảnh vô cùng sắc nét, ấn tượng nhưng vẫn đem đến những trải nghiệm mượt mà nhất, tương thích với nhiều thiết bị. Để mà nói thì chắc chắn là không hết, nên anh em tự mình trải nghiệm và thử thêm nha. Thứ 7, với một chiếc game được đánh giá cao nhất trong list game kiếm hiệp ngày hôm nay với cái tên Ta Là Đạo Sĩ Xuất Quan. Với những con số như gần 1 triệu lượt tải, 4,8 sao với hơn 56.000 lượt đánh giá trên CH Play và 4,9 sao với gần 30.000 lượt đánh giá ở trên App Store, dù mới chỉ ra mắt trong tháng 5 vừa rồi. Ta Là Đạo Sĩ Xuất Quan là tựa game mobile chủ đề ma mị được VTC Mobile đưa về Việt Nam. Là tựa game mà chắc chắn những người chơi hệ phim ma kinh dị sẽ rất yêu thích. Đây cũng là một sản phẩm MMORPG 3D đầu tiên ở Việt Nam khai thác chủ đề trừ tà, diệt ma, có những nhiều nội dung tương tự như series cương thi rất nổi tiếng với sự góp mặt của diễn viên Lâm Trấn Anh ở những thập niên 80, 90. Tính năng nổi bật và gây ấn tượng nhất của chiếc game này chính là việc thỉnh thần nhập ma, cho phép người chơi thu thập rất nhiều vị thần tướng ở nhiều địa điểm, khu vực khác nhau, sau đó hóa thân vào họ, sử dụng sức mạnh của họ, các bộ skill riêng để thực hiện các nhiệm vụ của mình. Với độ ngày hàng yêu đầy đủ, nhiệm vụ phong phú, game còn cung cấp chuỗi công năng nhằm bổ trợ cho sức mạnh của người chơi, hệ thống nhiệm vụ đồ sộ, bản đồ rộng lớn mở ra nhiều địa điểm để phiêu du, các phó bản cá nhân và tổ đội hóc búa đậm chất kinh dị. Game đã rất thành công khi tái hiện được nét kinh dị, tông màu u ám theo phong cách cổ trang, khiến cho anh em game thủ bị lạc vào một thế giới đầy yêu ma, đầy sợ hãi nhưng lại kích thích trí tò mò. Ngoài những bối cảnh của thế giới hiện đại, còn khắc họa khung cảnh Trung Hoa thời xưa với núi non trùng điệp hùng vĩ. Vì thế, trong rất nhiều game nhập vai hiện nay, Ta Là Đạo Sĩ Xuất Quan có những nét đặc trưng riêng không thể nhầm lẫn vào đâu được. Một chiếc game mới lạ nhưng đầy thú vị, anh em đã trải nghiệm qua chưa? Nếu đã trải nghiệm hết 7 chiếc game vừa rồi nhưng vẫn chưa ưng ý thì cùng đến với chiếc game thứ 8 của ngày hôm nay với cái tên Muôn Đời Anh Hùng Lục. Muôn Đời Anh Hùng Lục Mobile có lối chơi không quá mới lạ nhưng để tỏi thần thoại phương Đông đã tạo cho game một nét hấp dẫn riêng ở trên thị trường làng game Việt. Bởi vậy mà game ra mắt tháng 5 này đã có 4,6 sao với hơn 40.000 lượt đánh giá và hơn 100.000 lượt tải xuống ở trên CH Play. Đến với trò chơi này, anh em game thủ sẽ được chiêu mộ hơn 100 nhân vật trong lịch sử thần thoại phương Đông, lập nên đội hình chiến binh ưa thích của mình. Đồ họa cổ, phong cách đẹp mắt, phù hợp với mọi cấu hình máy khi game sở hữu đồ họa 2D, phong cách vẽ tay đẹp mắt. Bên cạnh đó, đồ họa còn được tối ưu để có thể chơi mượt với các máy cấu hình thấp, giúp cho việc chơi game lâu, không nóng máy cũng như không tốn quá nhiều pin. Và như bao tựa game thẻ tướng khác, Muôn Đời Anh Hùng Lục đem đến hệ thống anh hùng độc đáo, dàn trải từ lịch sử đến thần thoại như Thiết Phiến Công Chúa, Chu Du, Thích Kế Quan.
Nhìn chung thì ưu điểm của chiếc game này như là chơi càng lâu thì quà càng nhiều, cách chơi nhàn rỗi, thư giãn, trải nghiệm truyền thuyết thám hiểm, sử thi mang tính chiến lược đa dạng, nội dung trò chơi phong phú. Tuy nhiên thì cũng có những nhược điểm như lối chơi thiếu đột phá, còn mắc khá nhiều lỗi kết nối khi trải nghiệm. Và như nhiều anh em game thủ đã trải nghiệm qua có nhận xét thì không biết độ bền của game có lâu hay không. Mặc dù vậy, nhưng ở thời điểm làng game bão hòa như hiện nay thì đây vẫn là một sự lựa chọn tuyệt vời. Và cuối cùng là một chiếc game cực kỳ cụ thể dành cho các game thủ nữ với cái tên Quán trọ Hoa Thần. Mặc dù là chiếc game thể loại ngôn tình xuyên không, khác bọt hẳn với những chiếc game cùng kiếm hiệp cùng thể loại như Chiến giới 4D hay Tuyệt thế kiếm vương, nhưng nói về trải nghiệm thì Quán trọ Hoa Thần cũng không kém khi gặt hái về 4,3 sao với hơn 100.000 lượt tải. Quán trọ Hoa Thần thuộc thể loại game 2D nhập vai được phát hành bởi TTO Hardaway Game, LX Fun Game. Đây thực sự là một làn gió mới thổi vào thế giới game nhập vai dành cho phái nữ. Tuy chỉ mới vừa ra mắt, nhưng sự kết hợp đặc biệt giữa thời trang, ngôn tình với phá án, thiết kế đồ họa 2D đẹp mắt, cốt truyện lôi cuốn, game đem đến cảm giác được xuyên không về thời cổ đại thực thụ, trở thành một nữ chính ngôn tình với gu thời trang quý phái, sang trọng, đồng thời bị cuốn vào những vụ án rắc rối tại kinh đô. Tương tự với các tựa game thời trang ngôn tình khác, cốt truyện của Quán trọ Hoa Thần cũng đậm chất drama nhưng rất có chiều sâu, với hệ thống đồ họa âm thanh vô cùng chỉnh chu, bắt mắt và được đầu tư khá kỹ lưỡng. Có thể thấy, Quán trọ Hoa Thần dù không có nhiều sự đột phá trong gameplay, nhưng với cốt truyện kết hợp thông minh giữa thời trang kết hợp với ngôn tình phá án và đồ họa tuyệt đẹp cũng có thể thu hút và giữ chân người chơi. Nếu bạn là một thiếu nữ ngọt ngào, xinh đẹp, yêu thích thời trang, tham vọng làm nữ chính ngôn tình và đam mê điều tra, phá án thì đừng nên bỏ qua tựa game xuyên không hấp dẫn này nha. Ngoài ra còn có rất nhiều tựa game kiếm hiệp đình đám được đánh giá rất cao như Long Chiến Truyền Kỳ 4,8 sao, Thích Tu Tiên 4,6 sao, Tân Chu Thần Truyện 4,6 sao. Anh em người chơi hệ cổ trang kiếm hiệp có thể thử nghiệm. Thôi, đến đây cũng sương sương rồi. Hẹn gặp lại anh em ở những video sau nha. Bye anh em.